Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng của FBNC. Không hẹn mà gặp, cả Nga và Trung Quốc đều bất ngờ ở trong thế đối đầu với phần còn lại của thế giới. Hàng loạt cuộc tập trận từ trên bộ đến biển cả đều được hai quốc gia tiến hành. Thế nhưng Tổng thống Nga khẳng định không kết bè phái quân sự với Trung Quốc. Đứng trước những màn bắt tay chặt chẽ của Nga-Trung trong những ngày gần đây, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật nhận định rằng Trung Quốc có thể dùng chiến thuật cũ của Nga với Đài Loan. Vậy chiến thuật đó là gì? Bất chấp những màn so găng nảy lửa giữa Mỹ-Trung, Nhà Trắng thông báo đang lên kế hoạch cho cuộc gặp thượng đỉnh giữa ông Biden và ông Tập. Cùng lúc đó, Đại sứ Trung Quốc tại Liên Hiệp Quốc cũng kêu gọi Mỹ ngừng lôi kéo Đài Loan vào chiến tranh bằng những màn viện trợ vũ khí lẫn cử nhân lực đến hòn đảo cho các cuộc huấn luyện bí mật. Một mặt kêu gọi Mỹ đừng can thiệp vào các vấn đề Đài Loan, mặt khác Trung Quốc vẫn liên tục thực hiện các động thái cử chiến đấu cơ thay lời cảnh cáo. Theo thông tin mới nhất, 4 chiến cơ Trung Quốc lại dàn hàng răn đe trên vùng trời Đài Loan. Không thể trở thành một hòn đảo yếu đuối chịu trận trước những màn diễu võ dương oai của Trung Quốc, Đài Loan tiến hành thử nghiệm máy bay phản lực tiên tiến bản địa đầu tiên. Không may cho người bạn lớn của Đài Loan, Mỹ thử nghiệm vũ khí siêu thanh nhưng lại thất bại. Lo ngại Trung Quốc vượt mặt, nguyên nhân thất bại là gì? Trong những sự vụ đáng chú ý khác trên chính trường thế giới, báo cáo Mỹ điểm mặt gọi tên các quốc gia đang phát triển tên lửa siêu thanh. Nga dự định đưa Taliban ra khỏi danh sách tổ chức khủng bố. Phụ nữ Afghanistan không muốn Taliban trở thành đại diện tại Liên Hợp Quốc. Israel sẽ không kích cơ sở hạt nhân của Iran nếu đàm phán Vienna thất bại. Nga báo động biến thể phụ của Delta có thể dẫn đến tình trạng đóng cửa nghiêm ngặt nhất. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 23 tháng 10 ngay sau đây. Trong bối cảnh hiện tại, Nga-Trung không hẹn mà gặp, bỗng trở thành đôi bạn đang ở thế đối đầu với thế giới. Nếu Trung Quốc đang bị hàng rào sắt đá của quốc tế vây hãm ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương, thì trong mối quan hệ Âu Mỹ và Nga lại đang sục sôi căng thẳng, thậm chí là có nguy cơ đứt dây đàn bất kỳ lúc nào. Trước tình thế này, Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa có lời tuyên bố vào hôm thứ Năm ngày 21 tháng 10 rằng quan hệ Nga-Trung không chống lại bất kỳ ai và chỉ đơn giản là vì lợi ích của cả hai nước. Chúng tôi đã nói về điều này nhiều lần. Chúng tôi là bạn với Trung Quốc vì lợi ích chung và mối quan hệ của chúng tôi không nhằm chống lại bất kỳ ai. Tổng thống Putin nói tại phiên toàn thể của Quốc hội thường niên lần thứ 18 của câu lạc bộ thảo luận quốc tế Vadai. Ông Putin nhấn mạnh, không giống như các nước NATO, chúng tôi không cố gắng thành lập bất kỳ liên minh quân sự khép kín nào, không có khối quân sự nào giữa Nga và Trung Quốc, chúng tôi không có ý định như vậy. Bất chấp những tuyên bố có phần hạ giọng của Tổng thống Nga, thực tế là Nga-Trung đã liên tục tập trận quân sự khắp mặt trận trong những tháng gần đây. Cụ thể, trên đấu trường biển, Hải quân Nga và Trung Quốc đã tổ chức các cuộc tập trận trên biển Nhật Bản từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 10. Trong cuộc tập trận phối hợp lần này, Trung Quốc đã cử tàu khu trục cỡ lớn Tiếp 055 có lượng dạn nước hơn 10.000 tấn tối tân nhất của mình, trong khi Nga điều động lực lượng chủ lực của hạm đội Thái Bình Dương. Điều này chứng tỏ cả Trung Quốc và Nga đều rất coi trọng hợp tác quốc phòng song phương. Trước đó, vào tháng 8, Nga-Trung đã điều động binh lực kỷ lục với hơn 10.000 nhân lực và nhiều khí tài hiện đại để tiến hành cuộc tập trận quân sự chung Zabat Interretion 2021 diễn ra trên lãnh thổ Trung Quốc từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 8. Một quan điểm khác trên trường quốc tế cũng liên quan đến Nga-Trung. Bộ Ngoại trưởng Quốc phòng Nhật Bản vào hôm qua ngày 22 tháng 10 cũng đã nhận định rằng Trung Quốc có thể đi lại vết xe cũ của Nga để từng bước động thủ với Đài Loan. Kể từ khi sáp nhập vào bán đảo Crimea vào năm 2014, Nga gần như đã bị cuốn chặt vào vòng xoáy trừng phạt và lên án của cộng đồng quốc tế, đặc biệt là từ Mỹ và Liên minh châu Âu EU. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản đã chỉ ra việc Nga sáp nhập Crimea là một ví dụ điển hình về cách một cuộc thâu tóm có thể bắt đầu mà không cần triển khai quân đội, và điều này hoàn toàn có thể xảy ra đối với Trung Quốc, hòn đảo Đài Loan. Dẫn chứng cho luận điểm của mình, ông Kishi lưu ý việc kiểm soát thông tin và tấn công mạng trở nên nổi bật trước khi quân đội Nga giành quyền kiểm soát khu vực Crimea vào năm 2014. Bình luận so sánh của ông Kishi được đưa ra khi Trung Quốc gia tăng sức ép lên Đài Loan thông qua các cuộc điều động chiến cơ kỷ lục áp sát vùng trời Đài Loan vào đầu tháng này, mà Bắc Kinh gọi là chiến thuật vùng xám. Chiến thuật làm kiệt quệ năng lượng của không quân hòn đảo mà không cần gây chiến. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản cũng nói trên diễn đàn rằng tự do và dân chủ đang bị đe dọa ở châu Á và các khu vực khác trên thế giới do những nỗ lực đơn phương thay đổi hiện trạng bằng vũ lực hoặc cưỡng bức. Ông Kishi nhấn mạnh sự cần thiết phải áp dụng các công nghệ mới trong lĩnh vực không gian mạng và ngoài vũ trụ để đối phó với các mối đe dọa từ Trung Quốc và các cường quốc khác. Theo Nikkei Asia, những phát biểu của ông Kishi cũng phần nào thể hiện nỗi lo trước sự quyết liệt chạy đua khí tài của các nước trong thời gian gần đây. Ông Kishi nói,
Các quốc gia hùng mạnh đang tiếp tục tăng cường sức mạnh quân sự để giành ưu thế trong không gian vũ trụ và cả không gian mạng. Ngay cả Triều Tiên không chỉ có kho tàng các loại tên lửa mà còn có những công nghệ quân sự tiên tiến khác. Nền dân chủ đang bị đe dọa ở mọi nơi trên thế giới. Trước đó, FBNC cũng đã đưa tin về tờ Financial Times, trích dẫn nguồn tin từ tình báo Mỹ cho biết Trung Quốc đã tiến hành đến 2 cuộc thử tên lửa siêu thanh. Tờ Nikkei cũng nhận định cảnh cáo của ông Kishi được đưa ra khi cái gọi là chiến tranh hỗn hợp và chiến thuật vùng xám ngày càng thu hút sự chú ý của toàn cầu. Chúng bao gồm thông tin sai lệch, thao túng kinh tế, sử dụng lực lượng răn đe và cả áp lực ngoại giao. Trước những nỗi lo này, Bộ trưởng Kishi nhấn mạnh sự cần thiết cần phải tăng ngân sách quốc phòng của đất nước, đồng thời phải thúc đẩy nỗ lực của Nhật Bản trong không gian mạng, không gian vũ trụ, cũng như thúc đẩy Liên minh Nhật-Mỹ cùng phối hợp trên các lĩnh vực này. Giữa lúc mối quan hệ Mỹ-Trung đang có những tình tiết cao trào, từ việc Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ đã thông qua dự luật trừng phạt Trung Quốc về vấn đề Biển Đông, cho đến cả việc ứng viên tân đại sứ Mỹ tại Trung Quốc, Nicholas Burns đã gọi Trung Quốc là đối thủ cạnh tranh nguy hiểm nhất của Washington và nói rằng Hoa Kỳ cần hợp tác chặt chẽ với các đồng minh. Các quan chức Nhà Trắng lại đang chuẩn bị cho một cuộc gặp trực tuyến giữa Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Theo Reuters, Nhà Trắng hy vọng sẽ cho thấy Washington có thể quản lý một cách có trách nhiệm mối quan hệ với các đối thủ trong cuộc cạnh tranh giữa các siêu cường. Đồng thời, các quan chức Mỹ tin rằng sự can dự trực tiếp với ông Tập là cách tốt nhất để ngăn chặn mối quan hệ giữa hai nền kinh tế lớn của thế giới, xoáy sâu vào cuộc xung đột. Được biết, cuộc gặp được lên kế hoạch tổ chức bằng hình thức trực tuyến vào tháng 11 vì những quy định hạn chế để phòng chống dịch COVID-19 tại Trung Quốc, cũng như có thông tin cho rằng ông Tập không muốn rời khỏi đất nước vào thời điểm dịch bệnh nhạy cảm này. Reuters dẫn nguồn tin từ Nhà Trắng nói rằng một chương trình nghị sự giữa hai nguyên thủ có thể sẽ không được thiết lập cho đến sau khi hai nước tham vấn với các đồng minh, bao gồm cả hội nghị thượng đỉnh của nhóm G20 vào tuần tới tại Rome, và một hội nghị về khí hậu của Liên Hợp Quốc tiếp theo ở Glasgow. Tuy vậy, có một thực tế là nhóm của ông Biden cho đến nay vẫn đặt kỳ vọng thấp về các kết quả cụ thể sẽ đạt được sau cuộc gặp thượng đỉnh giữa hai nhà lãnh đạo. Nội dung của chương trình nghị sự chưa được tiết lộ, nhưng có thể bao gồm các vấn đề liên quan đến nguồn gốc của đại dịch và kho vũ khí hạt nhân ngày càng mở rộng của Trung Quốc. Theo Susan Thornton, một cựu quan chức cấp cao của Bộ Ngoại giao châu Á hiện đang làm việc tại Viện Brookings Mỹ cho biết, cuộc họp có thể giúp nối lại những khoảng trống liên lạc và đặt nền móng cho mối quan hệ Mỹ-Trung vẫn đang trong vòng xoáy đi xuống. Nhận định về chiến lược ngoại giao với Trung Quốc hiện tại của chính quyền ông Biden, Reuters cho biết một mặt các động thái liên thủ với các nước châu Âu và châu Á nhằm gây sức ép với Trung Quốc vẫn đang được Mỹ tích cực triển khai. Mặt khác, ông Biden lại có những động thái giảng hòa với Trung Quốc. Vài ngày sau các cuộc họp ở Alaska với Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Trung Quốc phụ trách đối ngoại Dương Khiết Trì, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken nhận thấy cần phải nhấn mạnh với các đồng minh phương Tây rằng sẽ không buộc bất kỳ đồng minh NATO nào phải chọn phe giữa Washington và Bắc Kinh. Trước những động thái nhen nhóm cho việc bình thường hóa mối quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc, Đại sứ Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc Trương Quân nói rằng cộng đồng quốc tế nên kêu gọi Hoa Kỳ ngừng lôi kéo Đài Loan vào một cuộc chiến tranh. Vào đầu tháng 10, Wall Street Journal đưa tin rằng Thủy quân lục chiến Mỹ và các lực lượng hoạt động đặc biệt đã bí mật huấn luyện binh lính Đài Loan trên đảo trong ít nhất một năm để giúp nâng cao tiềm lực Đài Loan trước sự tấn công có thể xảy ra của Trung Quốc. Vào những ngày đầu tháng 10, Trung Quốc đã gửi 150 máy bay quân sự tới gần Đài Loan, trong khi Mỹ và các lực lượng đồng minh khác tiến hành các cuộc tập trận ở Biển Đông. Ông Trương nói trong cuộc họp báo hôm thứ Năm ngày 21 tháng 10 rằng một số quốc gia, đặc biệt là Mỹ, đang có những hành động nguy hiểm, khiến tình hình ở eo biển Đài Loan đi vào một hướng nguy hiểm. Vào lúc này, điều mà thế giới nên làm đó là Hoa Kỳ phải ngừng những hành động như vậy, bởi việc lôi kéo Đài Loan vào một cuộc chiến chắc chắn là không có lợi cho ai. Bình luận về cuộc tập trận gần biên giới với Đài Loan, Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc hồi đầu tuần cho biết, các cuộc tập trận quân sự của Bắc Kinh nhằm bảo vệ chủ quyền quốc gia và ngăn chặn sự can thiệp của nước ngoài vào quan hệ giữa đại lục và hòn đảo. Trong khi đó, ở phía Đài Loan, lãnh đạo cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính trước đó tuyên bố rằng Bắc Kinh có thể cân nhắc tiến hành một cuộc xâm lược toàn diện hòn đảo này vào năm 2025. Tuyên bố này được đưa ra sau khi Bắc Kinh điều gần 150 máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan hôm 1 tháng 10. Câu chuyện phi đội Trung Quốc quần thảo trên vùng trời Đài Loan không còn là mới mẻ. Sau lần điều động kỷ lục hồi đầu tháng, những ngày sau đó Trung Quốc đã có động thái nhẹ tay khi 8 cuộc xâm nhập gần đây đã chứng kiến số lượng máy bay đã giảm. Tuy vậy, tần suất các chuyến bay đã khởi động lại liên tiếp trong 3 ngày qua. Ghi nhận mới nhất là 4 máy bay chiến đấu Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không IDIZ của Đài Loan vào hôm thứ Năm, ngày 21 tháng 10, đánh dấu vụ xâm nhập lần thứ 12 trong tháng.
Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, 2 máy bay chiến đấu Shenyang J-16 của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc BOA và 2 máy bay chiến đấu Shenyang J-11 đã bay vào góc Tây Nam IDIZ của Đài Loan. Để đáp trả lại, Đài Loan đã gửi máy bay ngoài việc phát cảnh báo vô tuyến và triển khai các hệ thống tên lửa để theo dõi các máy bay của BOA. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào IDIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực. Theo dữ liệu của MND, máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong IDIZ của Đài Loan 27 lần vào tháng 9, 14 lần vào tháng 8, 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần vào tháng Giêng. Không thể trở thành một hòn đảo yếu đuối, triệu trận trước những màn giở võ dương oai của Trung Quốc, Đài Loan đang đẩy mạnh mọi chiến lược tự biến mình thành pháo đài tự vệ. Nguồn tin mới nhất vào thứ Năm ngày 21 tháng 10 đã tiết lộ máy bay huấn luyện phản lực tiên tiến bản địa IJT đầu tiên của hòn đảo đã rời dây chuyền sản xuất và bay trên bầu trời căn cứ không quân Thanh Tuyền Cương ở Đài Trung. Đây là loại máy bay chiến đấu được sản xuất bởi Tập đoàn Phát triển Công nghiệp Hàng không Vũ trụ AIDC do chính phủ Đài Loan tài trợ. Máy bay huấn luyện vào hôm thứ Năm mang số series 11003 đã thực hiện chuyến bay thử nghiệm đầu tiên cùng với một trong 2 nguyên bản IJT ban đầu của công ty. Theo một báo cáo của Cơ quan Phòng vệ Đài Loan gửi cho Cơ quan Lập pháp vào tháng 9, AIDC có kế hoạch hoàn thành việc sản xuất 2 chiếc IJT vào cuối năm nay. Tổng cộng có 66 chiếc IJT dự kiến sẽ được chuyển giao cho quân đội vào năm 2026, báo cáo cho biết. Dự án IJT được khởi xướng vào năm 2017 nhằm thay thế máy bay huấn luyện AT-3 hàng chục năm tuổi của quân đội và tiêm kích dẫn đầu F-5E trên F. 2 nguyên mẫu IJT đã được chế tạo và các chuyến bay thử nghiệm công khai của 2 chiếc máy bay này lần lượt được thực hiện vào tháng 6 năm 2020 và tháng 12 năm 2020. Việc phát triển máy bay huấn luyện phản lực có mật danh Yunjin, hay còn gọi là Đại bàng dũng cảm, được thực hiện như một phần trong nỗ lực của hòn đảo nhằm trở nên tự chủ hơn về mặt quân sự. Trong lúc đó, người bạn lớn hậu thuẫn tích cực gần đây cho hòn đảo là Hoa Kỳ đã vừa vấp phải sự thiếu may mắn trong cuộc đua khí tài. Lầu Năm Góc ngày 21 tháng 10 thông báo, chương trình thử nghiệm vũ khí siêu thanh mới nhất đã gặp thất bại khi động cơ đẩy bị lỗi. Cuộc thử nghiệm nhằm kiểm tra các tính năng của thiết bị lướt siêu thanh mà Lầu Năm Góc đang phát triển. Thiết bị lướt siêu thanh đã phóng ra một tên lửa ở tầng khí quyển với tốc độ gấp 5 lần tốc độ âm thanh, tức khoảng 6.200 km/h trước khi lướt tới mục tiêu. Trước đó là vào hôm thứ Tư ngày 20 tháng 10, Hải quân và quân đội Hoa Kỳ đã thử nghiệm thành công các nguyên mẫu cấu thành vũ khí siêu thanh. Lầu Năm Góc cho biết trong một tuyên bố cuộc thử nghiệm đã chứng minh công nghệ siêu thanh tiên tiến và năng lực của hệ thống nguyên mẫu trong môi trường hoạt động thực tế. Mỹ và các đối thủ như Nga, Trung Quốc đang tăng tốc phát triển vũ khí siêu thanh. Đây là thế hệ vũ khí mới sẽ khiến đối phương không có thời gian phản ứng và đánh bại các cơ chế phòng thủ truyền thống của đối thủ. Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm 20 tháng 10 đã bày tỏ lo ngại về tên lửa siêu thanh của Trung Quốc, vài ngày sau khi báo chí đưa tin rằng Bắc Kinh đã thử nghiệm vũ khí siêu thanh có thể mang đầu đạn hạt nhân. Hiện công ty Lockheed Martin và Raytheon Technology đang nỗ lực phát triển vũ khí siêu thanh cho Hoa Kỳ. Báo cáo mới nhất vụ khảo cứu Quốc hội Mỹ CRS cho biết, mặc dù Mỹ, Nga và Trung Quốc sở hữu các chương trình vũ khí siêu thanh tiên tiến nhất, nhưng một số quốc gia khác bao gồm Úc, Ấn Độ, Pháp, Đức và Nhật Bản cũng đang phát triển công nghệ tối tân này. Hiện Úc đã và đang hợp tác với Mỹ để phát triển vũ khí siêu thanh, trong khi Ấn Độ bắt tay với Nga trong lĩnh vực này. Báo cáo CRS tiết lộ, New Delhi đã hợp tác với Nga phát triển Cosmos 2, một tên lửa hành trình siêu thanh Mach 7. Theo kế hoạch, Cosmos 2 đáng lý ra đã được đưa vào thực địa vào năm 2007, nhưng chương trình này đã bị trì trệ trong thời gian dài và dự kiến được kích hoạt trong khoảng thời gian từ năm 2025 đến năm 2028, báo cáo nêu rõ. Cũng theo CRS, Ấn Độ đang phát triển tên lửa hành trình siêu thanh bản địa, có khả năng kép như một phần của kế hoạch phát triển phương tiện bay trình diễn công nghệ siêu vượt âm. Nước này đã thử nghiệm thành công một máy bay phản lực Mach 6 vào tháng 6 năm 2019 và vào tháng 9 năm 2020. Ấn Độ cũng đang vận hành khoảng 12 đường hầm gió siêu thanh, tốc độ thử nghiệm có thể lên tới Mach 13. Giống như Ấn Độ, Pháp cũng đã hợp tác và ký hợp đồng với Nga về phát triển công nghệ siêu thanh. Nhật Bản đang phát triển tên lửa hành trình Hypersonic HCM và đạn lướt siêu tốc HVCP. Bên cạnh Ấn Độ, Pháp, Úc cũng đã nghiên cứu vũ khí siêu thanh từ lâu. Báo cáo CIS cho biết từ năm 2007, Mỹ đã hợp tác với Úc trong chương trình thử nghiệm nghiên cứu chuyến bay quốc tế Hypersonic
Hifear. Cuộc thử nghiệm Hifear gần đây nhất đã diễn ra thành công vào tháng 7 năm 2017, khám phá động lực bay của một phương tiện bay siêu âm Mach 8, trong khi các thử nghiệm trước đó khám phá công nghệ động cơ phản lực. Sau đó, Hifear được kế nhiệm bởi một chương trình khác có tên là chương trình thí nghiệm nghiên cứu chuyến bay tích hợp Southern Cross Seafire nhằm phát triển hơn nữa công nghệ siêu thanh thở khí. Ngoài sở hữu các cơ sở thử nghiệm vũ khí lớn, Woomera Úc còn vận hành 7 đường hầm gió siêu thanh và có khả năng thử nghiệm tốc độ lên tới Mach 30. Tuần này, tờ Financial Times đưa tin Trung Quốc đã thử nghiệm tên lửa siêu thanh có khả năng mang đầu đạn hạt nhân vào tháng 8. Nó có thể bay vòng quanh địa cầu trước khi tăng tốc về phía mục tiêu. Điều này minh chứng cho trình độ phát triển công nghệ tiên tiến trong ngành hàng không vũ trụ của Trung Quốc. Phía Bắc Kinh sau đó đã bác thông tin này và phản biện rằng họ đã thử nghiệm một phương tiện siêu thanh, chứ không phải là một tên lửa siêu thanh có khả năng hạt nhân như tờ báo hàng đầu của Anh đưa tin. CRS cho biết trong những năm gần đây, Mỹ đã và đang phát triển các phương tiện bay siêu thanh và tên lửa hành trình siêu thanh được trang bị động cơ thở không khí tốc độ cao. Theo CIS, không giống như Trung Quốc và Nga, Mỹ đang tập trung vào các loại vũ khí siêu thanh thông thường được trang bị trên các tàu, trên bộ và trên không. Do đó, vũ khí siêu thanh của Mỹ có thể đòi hỏi độ chính xác cao hơn và sẽ khó phát triển hơn về mặt kỹ thuật so với các hệ thống vũ khí hạt nhân của Trung Quốc và Nga. Tại cuộc họp của câu lạc bộ thảo luận quốc tế Vandai vào hôm 21 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nói rằng việc đưa phong trào Taliban ra khỏi danh sách các tổ chức khủng bố là điều hoàn toàn khả thi, nhưng quá trình này cần được tiến hành ở cấp Liên Hợp Quốc. Không còn nghi ngờ gì nữa, Taliban đang kiểm soát tình hình ở Afghanistan rất tốt và đang đưa quốc gia Nam Á đi lên theo chiều hướng tích cực. Chúng tôi đồng lòng với mọi quyết định chung liên quan đến Taliban và sẽ xem xét việc đưa lực lượng này ra khỏi danh sách các tổ chức khủng bố, ông nói. Nhà lãnh đạo Nga cho biết thêm, Moscow giữ lập trường sẽ thực thi quyết định mang tính bước ngoặt này. Tuy nhiên, điều này nên được thực hiện theo đúng quy trình như lúc Nga đưa Taliban vào danh sách các tổ chức khủng bố trước đây. Khi đề cập về lý do Nga lại bất ngờ thay đổi quan điểm về Taliban như vậy, ông nói rằng Moscow không phải là bên duy nhất đưa ra quyết định mới này. Chúng tôi phối hợp với các đại diện của Taliban, mời họ tham dự các cuộc hội đàm ở Moscow và sẽ tiếp tục giữ liên lạc với họ ở Afghanistan, ông nói. Hôm 21 tháng 10, phát biểu trước báo giới trước khi tham gia sự kiện của Liên Hợp Quốc về hỗ trợ phụ nữ và trẻ em gái Afghanistan do Anh, Qatar, Canada, Phụ nữ Liên Hợp Quốc, Viện Phụ nữ Georgetown, Hòa bình và An ninh tổ chức, một nhóm phụ nữ Afghanistan đã kêu gọi Liên Hợp Quốc ngăn chặn sự hiện diện của Taliban. Họ mong muốn có đại diện tốt hơn cho đất nước của mình tại tổ chức liên chính phủ này. Phản ứng trên xuất hiện trong bối cảnh Liên Hợp Quốc đang xem xét ai sẽ đại diện cho Afghanistan tại tổ chức này. Hiện Taliban đã đề cử phát ngôn viên Suhan Sahin tại Doha làm đại sứ Liên Hợp Quốc, trong khi Ghulam Isaaqzai, đặc phái viên chính quyền cũ Afghanistan tại Liên Hợp Quốc muốn tiếp tục vai trò của mình. Các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc dự kiến sẽ đưa ra quyết định vào cuối năm nay. Cục chính trị gia và nhà đàm phán hòa bình người Afghanistan Fawia Kofi nói với các phóng viên rằng Taliban không xứng đáng có một ghế ở Liên Hợp Quốc và vị trí đó phải thuộc về một chính quyền tôn trọng nhân quyền của người dân Afghanistan. Phụ nữ chúng tôi được quyền nêu ý kiến, nhưng vấn đề là tiếng nói của chúng tôi không được lắng nghe. Thế giới nên dùng những nguồn viện trợ và sự công nhận để bảo vệ quyền phụ nữ nói riêng và của tất cả mọi người nói chung, bà nói. Cựu chính trị gia Nahir Faria tiếp lời, khi Taliban chiếm Afghanistan, họ cam kết sẽ cho phép phụ nữ tiếp tục làm việc, đi học, nhưng họ đã không giữ lời hứa đó. Cựu nhà ngoại giao Afghanistan Asila Wara kêu gọi các quốc gia gây áp lực buộc Taliban phải hành động thay vì hứa suông về việc đảm bảo quyền của phụ nữ. Nếu Liên Hợp Quốc dự định trao cho Taliban một ghế trong tổ chức, hãy đưa ra những điều kiện cứng rắn đối với họ, bà nói. Phát biểu trước hội đồng gồm 15 thành viên, đặc phái viên chính quyền Afghanistan tại Liên Hợp Quốc Isaaqzai cho biết, phụ nữ và trẻ em gái ở Afghanistan đang đặt kỳ vọng và ước mơ của họ vào chính hội đồng và tổ chức thế giới này để giúp họ khôi phục quyền làm việc, đi lại và đi học. Về mặt đạo đức, sẽ thật đáng trách nếu chúng ta không làm được gì và khiến họ thất vọng. Kể từ khi nắm quyền vào giữa tháng 8, các nhà lãnh đạo Taliban đã tuyên bố tôn trọng quyền của phụ nữ theo luật Sharia, hay còn gọi là luật Hồi giáo. Tuy nhiên, thế giới tỏ ra quan ngại trước lời hứa này vì dưới sự cai trị của Taliban từ năm 1996 đến năm 2001, phụ nữ không được làm việc và các bé gái bị cấm đến trường. Phụ nữ phải che mặt và nếu muốn ra ngoài thì phải có người thân là nam giới đi cùng.
Lực lượng phòng vệ Israel IDF được cho là đang tăng cường tập luyện, chuẩn bị cho một cuộc không kích nhằm vào các cơ sở hạt nhân của Iran trong trường hợp các cuộc đàm phán ở Viên thất bại. Hôm 21 tháng 10, kênh 12 của Israel đưa tin nhưng không trích rõ nguồn rằng tham mưu trưởng IDF Aviv Kochavi đã chỉ đạo không quân Israel huấn luyện cường độ cao, chuẩn bị cho cuộc tấn công vào các cơ sở hạt nhân trọng điểm của Iran. Kênh thông tin không tiết lộ điểm diễn ra cũng như cách thức tổ chức của các cuộc tập trận, không rõ quân đội mô phỏng diễn tập trên máy tính hay tiến hành thực tế. Tin tức trên được đưa ra chỉ 2 ngày sau khi chính phủ Israel phê duyệt thêm 1,5 tỷ đô la cho ngân sách quốc phòng năm 2022 nhằm tiến hành cuộc tấn công trừng phạt sự ngoan cố của Iran. Hiện không rõ Israel sẽ tiến hành cuộc tấn công vào các cơ sở hạt nhân của Iran như thế nào, vì nhiều địa điểm trong số đó nằm sâu dưới lớp đá vững chắc của dãy núi Yazros. Giới quan sát suy đoán rằng quả bom Bonke nặng 5.000 pound mới được Mỹ thử nghiệm hồi đầu tháng này có thể là chìa khóa quan trọng cho vụ thử gần đây được tiến hành bởi chiếc F-15E Tricky Ely mà IAF vận hành. Nếu được tấn công thực sự xảy ra thì nó sẽ không giống như vụ tấn công bất ngờ của IDF vào lò phản ứng hạt nhân Osirak của Iraq vào năm 1981 do Osirak không được bảo vệ kỹ lưỡng và nằm trên một bãi đất trống. Trong khi đó, Iran có hệ thống phòng không tiên tiến được cho là có thể vượt trội hơn cả hệ thống của quân đội Nga. Đại sứ Iran tại Liên Hợp Quốc, ông Majid Ravanchi gần đây đã cảnh báo Israel rằng bất kỳ tính toán sai lầm hoặc hành động mạo hiểm quân sự nào nhắm vào Iran và chương trình hạt nhân của nước này đều sẽ phải trả giá đắt. Được biết, chương trình của Bộ Quốc phòng Israel nhằm kiềm tỏa tham vọng hạt nhân của Iran đã bị gián đoạn trong 2 năm sau khi cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đơn phương rút khỏi kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA, hay còn gọi là thỏa thuận hạt nhân, và áp đặt các lệnh trừng phạt khắc nghiệt lên Iran, bóp nghẹt nền kinh tế của nước này. Iran đã đáp trả bằng việc bắt đầu sản xuất uranium có độ tinh khiết cao hơn và với số lượng lớn hơn mức cho phép trong thỏa thuận hạt nhân. Hiện chưa có đủ cơ sở cho thấy Tehran sắp tiệm cận với bom hạt nhân, nhưng các nhà lãnh đạo Israel và Mỹ liên tục cảnh báo việc Iran sở hữu vũ khí hạt nhân sẽ không còn xa nữa. Kể từ khi Tổng thống Mỹ Joe Biden nhậm chức, Nhà Trắng đã thúc đẩy 6 vòng đàm phán tại Viên nhằm khôi phục JCPOA, nhưng đến nay tất cả đều rơi vào bế tắc. Vòng đàm phán thứ 7 sẽ sớm bắt đầu và chính quyền của Thủ tướng Israel Naftali Bennett liên tục yêu cầu đặt ra một thỏa thuận hạt nhân với các quy định cứng rắn hơn. Mỹ và Israel đã đưa ra kế hoạch B trong trường hợp cuộc đàm phán cuối cùng thất bại. Xin chuyển sang một thông tin về virus corona rất đáng lưu ý. Một nhà khoa học cấp cao của chính phủ Nga vừa cảnh báo nước này đã phát hiện một biến thể phụ của Delta có nguy cơ làm gia tăng tỷ lệ nhiễm trùng và tử vong. Cụ thể, ông Kamil Kavizov, người đứng đầu nhóm khoa học của Cơ quan Giám sát Bảo vệ Người tiêu dùng quốc gia cho biết, biến thể phụ AI.4.2 đã được phát hiện trong một số trường hợp cá biệt ở Nga. Nó đã lây lan chậm chậm ở nước này từ tháng 7. Ông Kavizov cảnh báo, nó có khả năng lây lan rộng rãi ở Nga và thế giới. Tuy nhiên, ông Kavizov nghĩ rằng, tốc độ lây nhiễm của biến thể phụ sẽ không gia tăng quá đáng kể, mà chỉ dễ lây lan hơn 10% so với chủng Delta. Nhà khoa học tin tưởng vaccine có thể chống lại AI.4.2 vì chủng này không quá khác biệt đến mức thay đổi hoàn toàn khả năng liên kết với kháng thể. Ông Kavizov nhấn mạnh, điều duy nhất có thể chống lại biến thể mới là tiêm chủng, đặc biệt là đối với những người chưa bị nhiễm coronavirus. Các bình luận của nhà khoa học Nga được đưa ra sau thông báo của chính phủ Anh rằng họ đang theo dõi AI.4.2 được thấy trong một số trường hợp ngày càng tăng của đất nước. Hiện, làn sóng lây nhiễm thứ tư ở Nga chủ yếu là do biến thể Delta lây lan ở nhiều bệnh viện trong bối cảnh tỷ lệ tiêm chủng thấp. Nga đang đối mặt với số ca tử vong và nhiễm trùng kỷ lục. Theo đó, chính phủ Nga đang chuẩn bị ban hành chính sách một tuần không làm việc từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 7 tháng 11 để kiềm chế tình trạng này. Hôm 20 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ủy quyền cho các nhà lãnh đạo khu vực mở rộng những hạn chế này sau ngày 7 tháng 11 nếu tình trạng không được cải thiện. Thậm chí, theo The Moscow Times, chính quyền Moscow còn cảnh báo các doanh nghiệp rằng thủ đô sẽ rơi vào tình trạng khóa cửa ngắn hạn, nghiêm ngặt nhất kể từ mùa xuân năm 2020 nếu tình trạng nhiễm trùng tiếp tục gia tăng. Hôm 21 tháng 10, du khách đến vườn thú San Bon nằm ở Garcia, bang Nuevo León, miền Bắc Mexico đã được chiêm ngưỡng vẻ đẹp của chú ngựa vằn Ravi mới sinh. Được biết, ngựa vằn Ravi được mệnh danh là loài ngựa đẹp nhất, có nguồn gốc từ châu Phi. Đây là loài ngựa hoang dã lớn nhất còn sinh tồn và đang thuộc nhóm nguy cấp nhất cần được bảo vệ trong 3 loài ngựa vằn. 2 loài còn lại là ngựa vằn đồng bằng và ngựa vằn núi. Ngựa vằn Ravi có cổ dài với bờm nổi bật và tai lớn hơn so với 2 loài khác. Chúng được sở hữu các sọc đen và trắng độc đáo. Người ta ước tính chỉ còn dưới 2.500 cá thể ngựa vằn Ravi
còn lại trong tự nhiên do môi trường sống của chúng bị phá hủy, chúng bị thiếu thức ăn và bị săn bắt trái phép. Việc đón chào một chú ngựa vàng Gravy con là tín hiệu tích cực trong nỗ lực bảo tồn loài động vật có nguy cơ tuyệt chủng này. Chú ngựa con ra đời vào 10 ngày trước và chưa được đặt tên. Hiện chú nặng khoảng từ 10 đến 15 kg và cao khoảng 50 cm. Mẹ của chú ngựa là Estrella, ăn nhiều cỏ khô và cỏ linh lăng, cả cà rốt và táo để có sữa cho con bú. Ông Gerardo Gonzalez, người trông coi các cá thể ngựa vằn tại vườn thú San Bon cho biết, San Bon là vườn thú duy nhất ở Mexico có loài ngựa vằn này. Thật tiếc khi chúng đang có nguy cơ tuyệt chủng. Chúng tôi đang làm mọi cách để bảo tồn và nhân giống ngựa Gravy để có thể mở nhiều sở thú khác, tạo môi trường sống tốt cho chúng trong tương lai, ông nói. Hiện vườn thú đang nuôi 12 con ngựa vằn Gravy cùng với chú ngựa non tuyệt đẹp này. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng nhất và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!